Cậu đã bị lộ, mau rút lui. Cô ấy đang làm gì vậy? Xe kéo đây, xe kéo đây. Đã bị lộ. Không đúng, nhất định là đã xảy ra chuyện. Lao sạch như vậy sao? Sợ để lại dấu vân tay. Thật đúng là một người cẩn thận. Bắt đi. Phòng thanh tra. Trưởng phòng Lăng, anh muốn đi đâu vậy? Trước khi tôi mất bình tĩnh, tốt nhất cậu hãy trả lời câu hỏi của tôi một cách thành thật. Vâng. Hôm đó có phải cậu bảo Từ Vĩ Hoa đi hỏi cung Ngô Đồng không? Đúng vậy. Vậy cậu có biết Ngô Đồng bị dị ứng nước hoa không? Trước ngày hôm đó thì tôi không hề biết. Cậu làm sao để chứng minh? Tôi không thể chứng minh. Khi nãy cậu nghe một cuộc điện thoại ở phòng làm việc. Nói tôi nghe nội dung đi. Cậu đã bị lộ, mau rút lui. Cậu còn gì để nói? Trạm trưởng, đây rõ ràng là một cái bẫy do một người thông minh giăng ra. Một bằng chứng tưởng chừng đanh thép, cộng với vài điểm đáng nghi không thể nào bác bỏ được, đủ để khiến anh nghi ngờ tôi. Nhưng thực ra, ngoài đoạn ghi âm khi nãy, có thể trực tiếp chứng minh tôi có điểm đáng ngờ của nội gián. Những lời cáo buộc khác đều không đáng cân nhắc. Có rất nhiều người đều biết chuyện. Mấy ngày nay Từ Vĩ Hoa luôn xịt nước hoa. Những người có thể lợi dụng chuyện này không chỉ có mình tôi. Tôi không muốn nghe cậu nói những thứ này. Tôi chỉ muốn biết, nếu cậu bị lộ thì cậu sẽ làm thế nào? Bỏ trốn hay giữ chặt sổ mật mã của Vân Hoàng Thâm không buông? Nói đi. Tôi không thể nào trực tiếp phủ định lời buộc tội của anh dành cho tôi, nhưng tôi có thể gián tiếp chứng minh sự trong sạch của mình. Tôi đã chuẩn bị một bất ngờ cho anh. Nếu sử dụng đúng cách thì rất có thể sẽ tiêu diệt mạng lưới gián điệp Nhật ở Trường Sa chỉ trong một lần. Tại sao trước đây không nói? Anh biết rõ lý do mà. Chúng ta vẫn luôn tồn tại rủi ro bảo mật. Cậu cho rằng bây giờ không tồn tại rủi ro bảo mật sao? Chỉ cần có hai chúng ta biết bí mật này thì không sợ bị lộ. Được. Tôi muốn nghe thử cậu sẽ cho tôi bất ngờ gì. Nếu không có thì thứ đợi cậu sẽ là một viên đạn. Đưa cậu ta đến phòng hỏi cung. Có chuyện gì muốn nói riêng với tôi thì nói đi. Trạm trưởng, tôi có một câu hỏi muốn hỏi anh. Nói đi. Chuyện xảy ra ngày hôm nay xuất hiện một điểm mâu thuẫn. Nếu tôi thực sự là nội gián thì người Nhật sao có thể trực tiếp cho người gọi điện thoại đến phòng làm việc của tôi? Nguy cơ bị lộ là quá lớn, cho nên người gọi điện thoại mới là điểm mấu chốt. Có người đã giăng bẫy hại tôi. Anh cảm thấy sao? Không ngờ cậu lại là một bậc thầy ngụy biện. Tôi nghĩ đây là điều suy đoán phù hợp với logic. Tôi tin trong lòng anh cũng đồng thuận. Nếu không thì chỉ dựa vào đoạn ghi âm đó, anh đã có thể trực tiếp bắn chết tôi. Nhưng anh không làm như vậy. Điều này chứng tỏ anh vẫn muốn điều tra ra sự thật. Tôi tin vào suy luận phù hợp với bản chất con người, nhưng tôi cũng tin vào suy đoán phù hợp với bản chất con người. Lăng Hàn, tôi rất hiểu cậu. Cậu là một người cực kỳ tự tin, nhưng đồng thời cũng là một người hết sức tự ti. Cậu rất thích chơi đùa với người khác trong lòng bàn tay.
Cũng giống như bây giờ, rõ ràng cậu đã rơi vào đường cùng, nhưng chỉ dựa vào sức của mình có thể lật ngược ván cờ. Có phải cậu rất hào hứng không? Chính vì cậu hào hứng nên cậu đã đánh giá thấp rủi ro. Đúng vậy, cậu có thể khống chế toàn bộ cục diện. Cậu cũng rất thông minh, nhưng những người khác cũng không phải là kẻ ngốc. Nói cho tôi biết sự thật là gì đi. Lúc trước trưởng phòng điều tra kỹ thuật Quý Phương có một người vợ chưa cưới. Cách đây một thời gian đã đột ngột chia tay. Tôi cảm thấy lạ nên đã đi điều tra. Kết quả phát hiện cô gái đó là điện báo viên của Tông Phương. Tôi không kinh động bất cứ ai, chỉ âm thầm nghe trộm chiếc đài này. Tất cả kết quả điều tra và bản ghi âm nghe trộm đều nằm trong phòng an toàn của tôi. Lần trước anh từng đến. Tiểu Đao, cậu nói xem nếu hôm đó tôi về sớm thì có phải đã cứu được bà nội rồi không? Tôi cảm thấy bà sẽ mong anh về muộn. Càng muộn càng tốt. Nếu lúc đó anh về thì sẽ chạm mặt cô ta, chạm mặt hung thủ. Cô ta không khách sáo với anh đâu. Bà thương anh nhất. Bà chắc chắn sẽ không muốn nhìn thấy anh chịu bất kỳ tổn hại nào. Cậu không hiểu. Cậu không hiểu đâu. Cậu chủ, cậu hãy giữ gìn sức khỏe. Cậu đi đâu vậy? Bây giờ anh không vui. Tôi đi giết cô ta giúp anh. Cho dù sau này cậu hai có tất tội thì Tiểu Đao tôi một mình làm một mình chịu, không liên quan đến anh. Cậu không giết được cô ta đâu. Đúng là cậu giỏi võ hơn tôi, nhưng chỉ đánh được người bình thường thôi. Tiểu Thâm nói với tôi, bọn gián điệp này học toàn chiêu thức giết người. Cậu đi chỉ có nộp mạng thôi, một đi không trở về. Cậu cả, không sao đâu. Tôi đi thì không có ý định trở về. Câm miệng. Tôi cảnh cáo cậu, sau này ở trước mặt tôi đừng nói những lời ngu ngốc như vậy nữa. Cậu có nghe chưa? Ở yên đấy. Cậu cả, cậu cả, mau vào trong ăn cơm đi. Cá hôm nay tôi mới bắt được. Có món kho, có món hấp. Lão Hắc, cảm ơn chú đã chăm sóc chúng tôi trong khoảng thời gian này. Các cậu là do lão Dương đưa tới. Bạn của ông ấy cũng là bạn của tôi. Tuyệt đối đừng khách sáo nhé. Cậu cả, mau vào ăn thôi. Tôi đã hâm nóng rượu gạo rồi. Được. Ăn cơm thôi. Rượu ủ 30 năm đấy. Có nhiều không? Dư sức. Chú nói đấy. Mạng lưới gián điệp bị phá hoại nặng nề. Xin hãy điều động bổ sung nhân sự ngay. Phó trạm trưởng, ngồi đi. Không ngờ Lăng Hàn còn chừa đường lui. Kiểu người như anh ta trước khi làm gì cũng nhất định sẽ chừa đường lui. Chuyện này không có gì lạ. Cậu không định nói cho tôi biết người gọi cho Lăng Hàn là ai sao? Trừ khi tôi có thể buộc tội Lăng Hàn. Nếu không thì tôi sẽ không nói gì cả. Giờ chúng ta nên nghĩ xem tiếp theo phải làm thế nào. Tôi thấy vẫn có thể bám vào chiếc điện đài của quân địch kia. Tuy lần này Lăng Hàn đã nhẫn tâm hy sinh một phần tuyến dưới, nhưng mà cậu ta phải nghĩ cách ăn nói với người Nhật. Đây là một vấn đề. Vậy nên chắc chắn tiếp theo cậu ta sẽ có hành động. Tôi đang nghĩ chiếc đài ấy có giá trị nhường nào. Nếu nó chỉ là chiếc đài để bổ trợ thì có thể tất cả những gì chúng ta làm đều vô nghĩa. Vậy nên chào anh. Văn Dạ Minh đâu? Tổ trưởng vừa ra ngoài. Tổ trưởng Vân, anh có việc gì không? Cô ấy đi đâu rồi? Tôi có việc gấp cần tìm cô ấy. Chị ấy nghe một cuộc điện thoại rồi ra ngoài, cũng không nói là đi đâu.
Thư ký Ngô, là tôi. Có tiện nói chuyện không? Có. Cậu nói đi. Mấy hôm nay có cử người theo dõi Lăng Hàn không? Có theo dõi, nhưng hắn rất cảnh giác. Người của chúng tôi thường xuyên bị hắn cắt đuôi. Nhưng mà tôi đã vạch ra một tọa độ chung chung. Ở đâu? Đường hướng dương. Cậu chạy đi đâu vậy? Phó trạm trưởng, tôi xin anh lập tức về trạm, tra một số điện thoại hộ tôi. Chuyện gì mà gấp thế? Bạn người quan trọng. Có thể Văn Dạ Minh đang gặp nguy hiểm. Lăng Hàn khai ra một chiếc điện đài của quân địch, chắc chắn Kha Tịnh Bình sẽ điều tra. Nhưng giờ Lăng Hàn và Chu Hạ đều có điểm đáng ngờ. Nếu Kha Tịnh Bình muốn sắp đặt hành động gì, không những không cho hai bọn họ nhúng tay vào, mà anh ta cũng sẽ không hoàn toàn tin tưởng mấy trưởng phòng khác. Người duy nhất anh ta có thể tin tưởng và có năng lực hoàn thành nhiệm vụ là Văn Dạ Minh. Chuyện cấp bách bây giờ là tìm ra Văn Dạ Minh đã. Nhưng rốt cuộc phòng an toàn của Lăng Hàn ở đâu đây? Thầy, có an toàn không? An toàn. Tôi đã dừng xe ở nơi cách chỗ này 2 con phố, đi bộ đến đây. Tôi chắc chắn không có ai theo dõi. Thưa thầy, có nhiệm vụ gì ư? Gián điệp Nhật ở Trường Sa liên tục bị chúng ta tìm ra. Bây giờ có lẽ chúng đang thiếu người, nên báo cáo với cấp trên, để bên đó cử thêm nhiều người đến. Bây giờ vẫn chưa có tin gì. Tôi đoán muộn nhất cũng không quá ngày mai. Vậy nên cô hãy ở lại đây. Có tin gì phải báo với tôi ngay. Vâng. Trước khi nhiệm vụ này kết thúc, ngoại trừ tôi, cô không được tiếp xúc với bất cứ ai. Có làm được không? Có vấn đề ư? Không có. Tôi nhất định phải triệt phá mạng lưới gián điệp Nhật ở Trường Sa. Đây là nơi Kha Tịnh Bình gọi điện cho Văn Dạ Minh. Thư ký Ngô đã sắp xếp người theo dõi Lăng Hàn. Tuy không tìm được phòng an toàn của anh ta, nhưng đã có được tọa độ quan trọng là đường hướng dương. Vân Hoàng Thâm dùng bốt điện thoại và đường hướng dương làm tọa độ, khoanh tròn một khu vực chung chung. Trạm trưởng gọi Văn Dạ Minh đi gấp, chứng tỏ tình hình cấp bách. Anh ta không thể vòng đi xa để gọi điện. Vậy nên có lẽ phòng an toàn của Lăng Hàn ở trong phạm vi này. Con đường này toàn nhà cũ, hàng xóm láng giềng mới biết nhau, nên Lăng Hàn không thể nào để phòng an toàn của mình ở đây. Đây là trường học, cục cảnh sát, ngân hàng. Ở đây cũng không được. Quá nhiều người qua lại, không thể giữ bí mật. Hơn nữa rất nhiều cảnh sát đều biết anh ta. Đây là phố thương mại, nhiều người qua lại. Ưu điểm là hòa vào dòng người không dễ thấy. Khuyết điểm là đây cũng là nơi người nghe ngóng mấy tin bên lề tụ tập. Với tính cách của Lăng Hàn, anh ta không thể nào mạo hiểm không cần thiết như vậy. Nơi nào cũng không giống, cũng không thể nghe ngóng từng nơi. Tên khốn này, rốt cuộc anh ta để phòng an toàn ở đâu? Lăng Hàn là một người rất mâu thuẫn. Anh ta vừa cẩn thận, vừa có tinh thần mạo hiểm mà nhiều người không có. Vậy nên một mặt anh ta xử lý tất cả sách trong nhà, không để lộ sơ hở gì. Mặt khác, anh ta lại làm lại một quyển sách giống như Văn Dạ Minh. Bản thân quyển sách này cũng không có vấn đề, nhưng trong mắt người thông minh, sự tồn tại của quyển sách này chính là một sơ hở. Chỉ cần tiếp tục điều tra, chắc chắn có thể tìm ra bí mật trong lòng anh ta. Đây chính là điểm yếu của anh ta. Anh ta tự phụ, anh ta tin là mình thông minh hơn người khác. Vậy nên đôi khi anh ta sẽ mạo hiểm làm một số chuyện người khác không dám làm. Trong những nơi tưởng như không thể này, chắc chắn có một nơi không thể, nhưng cũng an toàn nhất. Chính là chỗ kia. Đây vốn là nơi tập kết của mấy ngân hàng lớn. Sau vụ cháy, chính phủ đã gom mấy ngân hàng này lại, lập nên ngân hàng Hồ Nam mới. Trước vụ cháy, một ngân hàng trong đó bí mật xây thêm một kho bạc nằm dưới lòng đất. Kho bạc này là tài sản riêng của một quan lớn. Vì tắc trách nên quan lớn này đã bị lão tưởng bắn chết. Người giám sát xây dựng cũng bị thiêu chết trong ngọn lửa. Kho bạc này trở thành một bí mật.
Là tôi. Sao lại đến đây? Trạm trưởng bảo anh đến à? Anh tự đến ư? Anh muốn làm gì? Nói tôi biết nội dung nhiệm vụ của cô đi. Tôi không thể nói với anh, trừ khi trạm trưởng đồng ý. Nếu không tôi phải giữ bí mật với tất cả mọi người. Đây là kỷ luật. Cô có biết là khi nhận nhiệm vụ này, tức là cô tự đưa mình vào họng súng rồi không? Khi khai ra chiếc điện đài ấy, Lăng Hàn đã quyết định đưa cô ra để xoa dịu lửa giận của người Nhật Bản. Anh ta biết rất rõ, trong lúc như thế này, trạm trưởng sẽ chỉ tin tưởng mình cô. Tôi đã nói với cô thế nào? Tôi biết. Nếu chẳng may tôi không về được, không được nói lung tung. Dù có nguy hiểm, dù không thể trở lại, dù gánh tiếng xấu không có chốn dung thân, tôi cũng phải hoàn thành nhiệm vụ này. Đây là lời tôi từng thề, còn quý giá hơn tính mạng của tôi. Tôi không thể phản bội nó, anh biết mà. Vậy tôi thì sao? Văn Dạ Minh, anh nghe tôi nói hết đã. Trước đây khi trạm trưởng giao nhiệm vụ cho tôi, phản ứng đầu tiên của tôi là hưng phấn. Nhưng vừa rồi, khi trạm trưởng ra lệnh cho tôi lại nghĩ tiếc quá, không kịp từ biệt anh ấy. Cô biết không, người trong trạm đều nói với nhau rằng cô không phải phụ nữ, là một động vật máu lạnh, không bao giờ cười. Tên thật của tôi là Văn Nghiên Tư. 10 năm nay, tôi không bao giờ cho phép mình yếu đuối. Tôi không thể có điểm yếu, không thể có vướng bận. Như vậy mới có thể hoàn thành nhiệm vụ mà không vướng bận gì. Bây giờ, tôi cho phép mình yếu đuối 5 phút, thừa nhận tình cảm mình dành cho anh, thừa nhận từng có lúc lung lay trước niềm tin, thừa nhận tôi từng mơ tưởng được làm người phụ nữ của anh. Hết 5 phút này, tôi vẫn sẽ thực hiện lời thề ban đầu. Anh đi đi. Tôi sẽ không nói gì với anh hết. Tôi phải hoàn thành nhiệm vụ này. Anh cũng có một nhiệm vụ phải hoàn thành. Suốt đời không thể nào thay đổi. Đó là phải mãi mãi ở bên em, mãi mãi bảo vệ em. Dù em nguy hiểm nhường nào, anh cũng sẽ bảo vệ em. Anh đã đến thì không thể nào từ bỏ. Anh muốn cùng em hoàn thành nhiệm vụ này. Dù có nguy hiểm đến đâu, dù phải chết dưới họng súng kẻ thù, thì anh cũng mong là anh có thể ở bên em, nắm tay em mà chết. Giải thích đi. Tôi có thù với Lăng Hàn và người Nhật Bản đứng sau anh ta. Tôi phải tham gia vào hành động lần này. Vân Hoàng Thâm, tôi nói cho cậu biết, dù cậu biết nội dung ghi âm, tôi cũng không nhất thiết phải dùng cậu. Tôi có thể nhốt cậu lại, thậm chí có thể bắn chết cậu. Tiếp
tí nữa trạm trưởng đến thấy anh, chắc chắn sẽ rất tức giận. Dù anh ấy nói gì làm gì, em cũng đừng lên tiếng, đứng bên cạnh nhìn là được. Trạm trưởng, đây không phải lựa chọn tốt nhất. Bây giờ không biết ai là nội gián trong trạm. Anh còn thực sự tin tưởng ai được nữa, nhất là trong lần hành động này. Phần quan trọng nhất chỉ có thể do cho người anh tin tưởng nhất làm. Một mình Văn Dạ Minh không thể nào lo xuể. Cậu nghĩ tôi tin tưởng cậu ư? Tôi biết, nhưng ngoại trừ Văn Dạ Minh, tôi là ứng cử viên thích hợp nhất. Vì tôi ghét nhất là người Nhật Bản. Tôi sẽ báo thù bằng mọi giá. Vậy nên tôi không thể nào tiết lộ. Hơn nữa tôi sẽ dốc hết sức để hoàn thành nhiệm vụ lần này. Được. Cậu nói hôm nay cậu theo dõi tôi, thuật lại tuyến đường của tôi đi. Sau khi ra khỏi trạm, anh đi đường lớn, lái đến trung tâm thành phố, sau đó đổi sang chiếc xe khác ở đó, rẽ từ đường Hoàng Hưng vào một con đường nhỏ, cuối cùng dừng xe ở nhà máy bỏ hoang cách đó 2 cây số. Từ đó anh đi một chiếc xe kéo, xuống xe gần cục cảnh sát. Cậu gian manh thật đấy, né mọi vấn đề quan trọng. Ví dụ như tôi xuống xe ở đâu, tôi rẽ từ đường Hoàng Hưng vào đường nhỏ nào ở cục cảnh sát, tôi xuống xe bên phải hay bên trái. Đúng là tôi không thể trả lời mấy câu hỏi này. Anh là người trong nghề còn là cao thủ. Cả Trường Sa gần như không ai có thể theo dõi anh. Tôi cũng đã mất dấu mấy lần. Vậy nên tôi phải lái xe thử vận may, thử đi tất cả tuyến đường có thể đi, mới tìm được đến đây. Cậu không cần vòng vo với tôi. Chuyện hôm nay của Lăng Hàn có liên quan đến cậu phải không? Nói chuyện đi. Tôi chỉ dẫn dắt thôi. Nếu Lăng Hàn không có vấn đề thì sẽ không xảy ra chuyện gì hết. Cậu đừng dở mấy mánh khóe này với tôi. Tôi biết rất rõ mấy trò mèo của cậu. Sáng nay cậu đến cục cảnh sát làm gì? Rung cây dọa khỉ. Sự thật chứng minh kế hoạch của tôi đã thành công. Người gọi điện cho Lăng Hàn thì sao? Là Mễ Lan. Nếu chúng ta muốn bắt cô ta thì có thể bắt bất cứ lúc nào. Vân Hoàng Thâm, tôi nói cậu biết, nếu cậu muốn tham gia vào hành động lần này thì hãy ngoan ngoãn nghe tôi chỉ huy, không được tự ý hành động nữa, rõ chưa? Rõ. Không có lệnh của tôi, hai người không ai được rời khỏi đây. Văn Dạ Minh. Văn Dạ Minh, nếu cậu ta tự ý rời đi, tôi sẽ hỏi tội cô. Vâng. Trạm trưởng, chắc chắn Lăng Hàn sẽ nghĩ cách báo cho đồng bọn của anh ta. Anh vẫn nên, Lăng Hàn có phải nội gián trong trạm hay không, giờ chúng ta vẫn chưa thể chắc chắn. Nếu vì cậu nóng lòng báo thù mà làm ảnh hưởng việc lớn thì đừng trách tôi trở mặt với cậu. Tiểu Trương, trong ngăn kéo ở văn phòng tôi có một quyển tư trị thông giám. Cậu mang đến đây hộ tôi, để tôi giết thời gian. Nếu cậu không yên tâm thì có thể đưa cho trạm trưởng xem thử, rồi mới mang đến cho tôi. Trạm trưởng, anh tìm tôi à? Nếu tôi đoán không lầm, cậu và Vân Hoàng Thâm đã kết làm đồng minh trong vụ của Lăng Hàn phải không? Tư trị thông giám. Đúng vậy trạm trưởng, đúng là tôi đang hợp tác với Vân Hoàng Thâm để cùng bắt nội gián. Hôm nay cậu ta làm chuyện to gan như vậy, cậu đồng tình ư? Tôi đã xác thực với đội trưởng Đường. Sau khi họ rời tiệm bánh bao Tào Ký, Tào Nguyên đã tìm cơ hội ra ngoài, gọi một cuộc điện thoại đến văn phòng của Tông Phương. Ngay sau đó Tông Phương đã gọi đến bệnh viện thương binh. Hôm qua Vân Hoàng Thâm đến tìm tôi vào buổi tối, nói cho tôi biết kế hoạch này. Tôi thấy có thể thử nên tôi đã nghe lén điện thoại của Tông Phương. Lời làm chứng của đội trưởng Đường và nhật ký nghe lén Tông Phương đều ở đây.
Trưởng phòng cung lập tức cử người bắt Tông Phương Mễ Lan và chủ tiệm bánh bao Tào Ký lại cho tôi. Phải nhanh lên. Lục soát, lục kỹ cho tôi. Nói, ông chủ của các anh ra ngoài khi nào? Ra ngoài từ sáng nay rồi, chưa từng quay về. Trạm trưởng, vào đi. Trạm trưởng, vừa nãy trưởng phòng Lăng bảo tôi đến văn phòng anh ấy, lấy quyển sách này, nói là muốn giết thời gian. Anh ấy bảo tôi mang đến để anh kiểm tra trước. Trạm trưởng, chắc chắn Lăng Hàn sẽ nghĩ cách báo cho đồng bọn của anh ta. Không phải cậu ta muốn lấy sách, cậu ta muốn gửi tín hiệu. Ai thấy cậu lấy sách? Vừa nãy khi tôi ra khỏi văn phòng của trưởng phòng Lăng, chỉ có một nhân viên tạp vụ quét dọn ở hành lang. Đi bắt nhân viên tạp vụ kia cho tôi. Vâng. Tạp vụ này tên Ngụy Tiểu Quân, 28 tuổi, đến trại 2 năm trước. Chúng tôi đến ký túc xá của cậu ta lục soát, phát hiện lượng lớn tiền mặt, chắc chắn cao hơn thu nhập bình thường của cậu ta. Còn cậu ta đến trạm vì nhiệm vụ hay bị xúi giục phản bội trong trạm thì tôi đang điều tra. Em xem hết ảnh ở đây rồi chứ? Xem rồi, không có vấn đề gì hết. Sao vậy? Anh phát hiện vấn đề à? Tất cả mọi thứ ở đây, kể cả những tấm ảnh này, đều như Lăng Hàn cố ý sắp đặt để chúng ta thấy. Ý anh là Lăng Hàn sẽ không để bí mật thực sự của anh ta ở đây ư? Bí mật thực sự của anh ta sẽ chỉ giấu ở trong lòng, sao mà để người khác thấy được? Thứ anh ta bày ra đều là những thứ không quan trọng. Hơn nữa anh ta vô cùng tự tin cho rằng không ai nhìn ra sơ hở của anh ta. Thương hội thành phố Trường Sa. Đứng im, đứng im. Lùi ra sao? Hội trưởng, đi. Lên xe, đuổi theo. – 12 giờ ngày mai, tiên sinh đến Trường Sa, chuẩn bị chào đón.
hội trưởng. Mười 12 giờ ngày mai đón tiên sinh. Sao rồi trưởng phòng? Tín hiệu đó là xuất hiện rồi. Ba người Tông Phương, Mễ Lan, Tào Nguyên không liên quan gì tới tôi cả. Là do Vân Hoàng Thâm nóng lòng báo thù gây bẫy tôi. Tôi không muốn nghe mấy suy luận logic này. Tôi muốn có được chứng cứ thật. Trạm trưởng, nếu Vân Hoàng Thâm đã tận mắt nhìn thấy Mễ Lan gọi điện thoại cho tôi, tại sao không lập tức bắt cô ta lại? Trả lời câu hỏi vừa rồi của tôi. Cậu có bằng chứng gì có thể chứng minh bản thân trong sạch? Tôi đã giao chứng cứ cho anh rồi. Muộn nhất ngày mai sẽ có kết luận cho chuyện này. Thế cậu giải thích với Ngụy Tiểu Quân ra sao? Đúng là Ngụy Tiểu Quân đang làm việc thay tôi. Có điều tôi chỉ bảo cậu ấy để ý tới tình hình của một số người trong trạm. Chỉ vậy mà thôi. Một khi cậu ta nhìn thấy có người tới văn phòng của cậu lấy cuốn tư trị thông giám, cậu ta sẽ gọi điện ra ngoài truyền tin. Hai người đã hẹn điều này trước rồi phải không? Tôi vẫn chưa hiểu ý câu này của anh. Tôi thực sự chỉ muốn đọc ít sách. Vì bị nhốt thấy tẻ nhạt quá. Đọc sách. Cậu biết cậu và Vân Hoàng Thâm đều có một điểm chung không? Đó là chưa tới bước đường cùng thì chưa bỏ cuộc. Nhưng hôm nay cậu ta nhỉnh hơn cậu chút. Cậu ta không những suy luận hoàn chỉnh mà còn cho tôi một chuỗi chứng cứ hoàn chỉnh. Còn cậu chỉ biết ở đây giảo biện. Anh kiên nhẫn đợi thêm chút. Chứng cứ của tôi khả năng đang trên đường đem tới. Trạm trưởng, có việc gấp. Trạm trưởng, trước khi tín hiệu này đã xuất hiện rất nhiều lần, nhưng do tôi vẫn chưa nắm được quy luật nên chưa báo cáo. Hôm nay xảy ra nhiều chuyện vậy, nó lại đột ngột xuất hiện rồi. Tôi cảm thấy không bình thường cho lắm. Trước khi tín hiệu này xuất hiện thì có điểm nào trùng hợp với chuyện mà chúng ta đang điều tra không? Không khớp hoàn toàn, nhưng lại khá giống. Tiếp tục điều tra, rõ. Hành động ngày mai chỉ được thành công, không được thất bại. Cậu nói cô ta truyền tin báo qua một con chó. Khả năng cao là vậy. Nơi ở của người phụ nữ này gần như ở ngoại ô. Hầu hết những người ở vùng đó đều là những hộ nghèo khổ, vốn không lắp nổi điện thoại, cho nên không thể truyền tin báo bằng điện thoại được. Vả lại sau khi cô ta nhận được tin cũng không thấy xuất hiện nữa. Chỉ có một con chó ra ngoài khoảng 1 tiếng sau, con chó đó lại quay về. Người phụ nữ này thông minh quá, lại có thể nghĩ ra cách truyền tin báo thông qua một con chó. Như này đi, hành động này mai chia làm 2 tổ hành động. Một tổ đi bắt người phụ nữ này, tổ còn lại đi bắt tiên sinh đó. Rõ. 12 giờ sáng mai sẽ có một chuyến tàu tới Trường Sa. Cùng lúc đó sẽ có một chuyến thuyền chở khách cập cảng. Nhưng vấn đề là chúng ta không biết gì về tiên sinh, vốn như mọt kim đáy bể. Tôi nghĩ tiên sinh này chỉ là một biệt hiệu. Người Nhật Bản không thể chỉ cử một người tới. Hẳn anh ta chỉ là một người liên lạc. Danh sách điều động nhân sự mới hẳn là nằm trong tay anh ta. Tiên sinh hẳn là một người quan trọng, là điểm then chốt cho việc phá vỡ lưới gián điệp Nhật ở Trường Sa. Cho nên phải bắt được người này. Rõ, rõ. Vậy trạm trưởng, Mễ Lan và Tông Phương đâu? Không tìm thấy Mễ Lan. Tông Phương và Tào Nguyên đều bị nổ chết, còn không tìm thấy xác. Tôi cảm thấy chuyện này có chút không đúng. Tông Phương và Tào Nguyên vốn không hề chết. Ý anh là toàn bộ chuyện này vốn là một loạt cạm bẫy. Tông Phương và Tào Nguyên đã bị lộ, cho nên đã nghĩ cách khiến bản thân chết. Như này mới thoát khỏi tầm mắt của chúng ta. Vả lại, nếu Tông Phương chết, như vậy càng dễ để chuẩn bị hành động tiếp ứng tiên sinh vào ngày mai, phải chứ? Đúng.
Thuyền chở khách Phúc Hoa cập cảng vào 12 giờ ngày mai, thuộc công ty vận chuyển hàng hải Hồ Nam, mà Tông Phương có cổ phần ở công ty này. Với điều kiện thuận lợi này, anh ta có thể cài cắm người của mình lên trên thuyền chở khách và công ty vận chuyển hàng hải. Như vậy, anh ta càng đảm bảo được sự an toàn cho tiên sinh. Dù trên thuyền có xảy ra tình huống đột ngột nào, anh ta cũng có thể giết người diệt khẩu. Cho nên khả năng cao tiên sinh sẽ ngồi thuyền tới. Nhìn bề ngoài, tiên sinh dù là ngồi thuyền hay tàu hỏa thì đều có khả năng. Nhưng điện báo này gửi cho Tông Phương lúc người Nhật sắp xếp lộ trình, không những nghĩ tới vấn đề an toàn, gồm cả độ khó trong việc tiếp ứng của Tông Phương và những chuyện bất ngờ xảy ra phải xử lý như nào thì họ đều sẽ suy nghĩ tới. Cho nên tôi cần tiên sinh sống. Rõ. Được rồi. Nói tôi biết, sao cậu biết Tông Phương chưa chết? Trạm trưởng, tôi đoán thôi. Đoán. Cậu nghĩ tôi sẽ tin sao? Dù anh có tin hay không, đáp án đúng là do tôi đoán. Được. Vậy tôi cũng nói cho cậu một chuyện mà tôi đoán. Bắt cóc người tình của Lý Diệu Hàm là cậu nhỉ? Cậu không định nói cho tôi chút về tình báo mà cậu biết sao? Nhóc à, người giấu quá nhiều bí mật thì nặng chân lắm. Đến lúc mấu chốt không động được thì sẽ chết đó. Hiểu chưa? Tôi hiểu. Cục điều tra và thống kê. Không có lệnh của tôi, không cho phép các vị ngồi đây rời khỏi phòng họp. Vâng, dạ Minh. Trạm trưởng, chuẩn bị ra sao rồi? 5 phút trước đã vào hết vị trí rồi. Đi. Rõ. Trưởng phòng cung, Mục Tiêu vẫn ở trong nhà, không có bất thường gì. Coi kỹ cô ta, lát làm theo lệnh của tôi. Rõ. Thuốc lá, kẹo hồ lô, tới xem đi. Thuốc lá, bán hoa đây. Bán hoa đây. Bán hoa đây, mời tới xem. Người anh em, xin chút lửa với. Nhiệm vụ đầu tiên của các anh là diễn tốt các vai hiện giờ. Không cần quan sát gì cả, cảm ơn. Đừng tạo ra hành động gì khiến người ta nghi ngờ. Liệu anh ta là người như nào? Bến cảng Trung Sơn. Liệu anh ta là người như nào? Phụ nữ gia đình, con gái của công ty thủy sản, công nhân, giáo viên. Mẹ, con về rồi à? Mẹ ơi, con đã thấy nơi rất xa. Con còn thấy cả con cò trắng. Vậy à? Con phải cảm ơn chú Trương biết chưa? Đây là món quà chú ấy tặng cho anh, nhưng lại bị con lấy ra chơi lúc trước đó. Cháu cảm ơn chú Trương. Không có gì đâu Tiểu Triết. Anh Trương, quả thật rất cảm ơn anh. May mà trên đường đi có anh. Cũng đâu có gì. Tiểu Triết, nhìn thấy nó tôi lại nhớ tới con trai. 2 năm qua tôi chưa gặp thằng bé. Không biết thằng nhóc này còn nhận ra tôi không nữa. Anh yên tâm, chắc chắn là vẫn nhận ra. Vốn là bố con mà. Tiểu Triết, con thấy có phải không nào?
Mời chị uống trà. Đầu óc cô có vấn đề à? Nước nóng như thế cô muốn bỏng chết tôi à? Có chút chuyện nhỏ thế cũng làm không xong thì tôi cần cô làm cái gì? Chị à, hình như chị cần dặm lại phấn rồi. Vậy à? Tổ trưởng, nhớ ám hiệu hành động. Rõ. Người trên xe xuống hết đây. Mau lên. Tránh ra nào. Bến cảng Trung Sơn. Xin lỗi các vị, có thể phải khiến mọi người đợi chút rồi. Cảnh sát phải lên thuyền điều tra. Vậy các anh cần bao lâu? Điều tra vụ án gì thế? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Anh sĩ quan cảnh sát, chú tôi hơn 60 tuổi rồi, sức khỏe không tốt, lại bị giày vò thêm như này, chắc chắn chú ấy không chịu nổi. Anh có thể cho chú ấy xuống trước không? Cậu quay lại đi. Chúng tôi sẽ tranh thủ thời gian. Mọi người bình tĩnh, đừng lo lắng. Trên thuyền còn người già và trẻ nhỏ. Im đi, đừng cãi nhau nữa. Mọi người đợi thêm chút đi. Sao cảnh sát lại tới đây? Mẹ ơi, dưới cảng có cảnh sát. Có phải cậu tới đón chúng ta không? Chắc là vậy. Nếu cậu rảnh chắc chắn cậu sẽ tới đón chúng ta. Anh trai tôi là cảnh sát. Hồi nhỏ Tiểu Chiết sống ở nhà mẹ đẻ tôi, cho nên thân thiết với cậu thằng bé nhất. Chú Trương, cậu cháu uy phong lắm. Cậu ấy trông rất cao, rất đẹp trai. Đợi Tiểu Chiết lớn lên chắc hẳn cũng rất cao, rất đẹp trai, phải không nào? Vâng. Nhấc cô ta đi. Rõ. Lục soát. Ông chủ, cái này bao nhiêu tiền? 2 tệ. Động tĩnh lớn chút. Dù cảnh sát tới bên này. Được rồi, anh cầm nhé. Giết người dù cảnh sát. Người đâu? Giết người rồi. Giết người rồi. Người đâu? Giết người rồi. Mau tới đây đi. Mau cứu tôi với. Mau bắt người mặc áo khoác đỏ sẫm kiểu Trung Quốc tới đây. Rõ. Người đâu? Cứu tôi với. Giết người rồi. Nội gián của anh mất liên lạc, tại sao không báo cho tôi ngay? Chuyện này trước kia cũng từng xảy ra. Có lúc anh ta ra ngoài làm nhiệm vụ bí mật, tôi không thể liên hệ được với anh ta. Lý do gì chứ? Đừng bao giờ ôm tâm lý gặp may, nhất là vào tình hình đặc biệt như này.
Anh ta bắn đứng anh rồi à? Anh ta không thể nào bắn đứng tôi được. Vậy anh nói tôi biết, tại sao cảnh sát lại tới đây? Giờ không phải lúc truy cứu vấn đề này. Nhiệm vụ cấp bách hiện giờ là đảm bảo sự an toàn cho tiên sinh. Nơi này ắt hẳn có mai phục. Tôi ở lại để đọ sức. Cô tới cảng tiếp ứng. Anh đã sẵn sàng tận trung với đất nước chưa? Hôm nay dù tôi có hy sinh hết mọi người, cũng phải đưa tiên sinh rời đi an toàn. Đợi cảnh sát kiểm tra xong thì mọi người hãy xuống thuyền. Người trên thuyền nghe rõ đây, mọi người hãy quay về khoang chỗ ngồi của mình. Chúng tôi phải lên thuyền kiểm tra. Cậu ơi, đừng gọi nữa, cậu đang làm việc. Cảnh sát phải lên thuyền kiểm tra. Không ai được xuống thuyền. Người trên thuyền nghe rõ đây, mọi người quay về khoang chỗ ngồi của mình. Cảnh sát phải lên thuyền kiểm tra. Đội trưởng Dương. Cậu, anh. Đội trưởng, giải quyết tên bắn tỉa. Mau chạy thôi, sợ quá đi thôi. Đi. Cảnh sát, bên kia giết người rồi. Cảnh sát, bên đó giết người rồi. Đi. Tránh ra. Tránh ra. Người đâu? Cứu mạng với. Người đâu? Giúp tôi với. Cứu mạng với. Tất cả mọi người đứng im không được động. Giữ nguyên hiện trường. Sĩ quan cảnh sát, xảy ra chuyện gì thế? Đồng nghiệp của tôi bị người ta giết chết. Anh nhìn đi. Canh chừng kỹ ông chủ bán hoa quả đó. Lấy quầy bán hoa quả làm tọa độ quan sát, tìm kiếm gián điệp Nhật khác. Cấp trên bảo đừng bắn chết. Tôi đi đây. Có chuyện gì vậy? Chuyến tàu này không kín chỗ, tầng 1 và tầng 2 đều trống nhiều. Cô đi theo tôi. Vâng. Cậu không sao chứ? Anh sao rồi? Cậu, để tôi xem vết thương của anh. Muốn làm gì vậy? Không,
Vết thương của anh ấy cần xử lý ngay. Anh là bác sĩ ư? Không, tôi là một thầy giáo. Vợ tôi là y tá, nên tôi biết đôi chút. Đây không phải vết thương bình thường. Anh biết cả vết thương do súng ư? Trước kia tôi từng đánh trận. Trên chiến trường ấy mà. Thấy nhiều vết thương do súng rồi. Vết thương này không là gì với tôi cả. Từng đánh trận ư? Giờ anh không đánh nữa à? Tình thế bây giờ đang là lúc trai tráng cần báo đáp nước nhà. Phải. Bị thương trong trận Thượng Hải, giờ mắt không còn tin nữa. Tôi thấy dạy học cũng như đánh trận. Có câu này rất hay: người làm được thì làm, lên tiếng được thì lên tiếng. Như con đom đóm vẫn có thể phát ra đốm sáng trong đêm tối, không cần đợi ánh lửa. Đúng là thầy giáo có khác. Nói hay quá. Ở đây có trẻ con và nữ y tá, đều không tiện cho lắm. Vậy anh dẫn đội trưởng Đường lên tầng xử lý vết thương đi. Đội trưởng Đường, đi. Anh, đội trưởng Đường, cần đỡ không? Không cần, cậu trông chừng Tiểu Triết. Được, Tiểu Hoàng, cậu kiểm soát nhé. Từ từ thôi, cậu ơi, chị xuống đã. Nào. Tổ trưởng, thu được một hộp súng ngắn. Súng biến mất rồi, vẫn chưa tìm thấy người. Được, tôi biết rồi. Mọi người ngồi bên kia. Mời xuất trình giấy tờ của mọi người. Cho hỏi cô tên gì? An Kỳ Ý. Cô là người bản địa ư? Phải. Bố tôi qua đời về nước đưa tang. Hóa ra cô An học ở nước ngoài, ở Pháp, Học viện Công trình Công cộng Trung ương. Cô An kiệm lời quá. Chúng ta là bạn cùng trường. Tôi học ngành kinh tế. Tiếc quá. Cô An cứ tự nhiên. Chào cô. Mời xuất trình giấy tờ của cô. Cô về thăm người thân à? Đúng. Nói địa chỉ của cô ở Thượng Hải đi. Nhà 306 số 25 đường Perten. Người liên hệ. Làm gì có người liên hệ. Người ở Thượng Hải ấy. Nhà tôi chỉ có mình tôi. Cả cô ấy nữa. Sau khi tôi về thì trong nhà chẳng còn ai. Chồng cô thì sao? Chồng tôi bận lắm. Tôi không hỏi anh ta có bận hay không. Mau nói họ tên, số điện thoại của anh ta đi. Anh hỏi mấy chuyện này làm gì? Tôi nói anh nghe, công việc của chồng tôi bận rộn lắm, cả ngày không ở nhà. Bao nhiêu người xếp hàng muốn gặp anh ấy, mà anh ấy đều không gặp. Anh ta có bận hay không cô cũng phải nói. Chúng tôi mà không xác thực được thông tin cá nhân của cô thì không thể thả cô đi. Cô cũng đang bụng mang dạ chữa. Đừng tự chuốc phiền toái nữa. Mau nói đi. Tôi nói anh nghe, anh không thể đắc tội với tôi đâu. Chồng tôi mà nổi giận thì đáng sợ lắm. Chồng cô có ghê gớm đến mấy thì anh ta cũng có lấy cô đâu. Cô ẩn bụng ra bị người ta đuổi về quê, còn không biết xấu hổ mà luôn miệng gọi chồng. Tôi bảo cô này, cảnh sát hỏi gì thì trả lời nấy đi, đừng nói nhảm nữa, làm mất thời gian của mọi người. Chết mất. Các người đều bắt nạt tôi. Tôi nói các người biết, một cô gái như tôi, một mình ở trên con thuyền này lâu như vậy, tôi nôn suốt đấy, cô biết không? Ăn không ngon, ngủ không yên, không có tí sức nào cả. Đồ ngốc này, thấy chủ nhân bị bắt nạt mà cô chẳng dám làm gì hết. Thưa cô, trước khi về, cô đã chuẩn bị thuốc lao người cho chồng cô chưa? Sanh biết chồng tôi có. Bố tôi và chồng cô có quen nhau. Trước kia bố tôi có nghe anh ấy nhắc đến. Có phải Lâm bị bệnh nhẹ không? Đúng. Anh ấy còn không cho người ta nói. Thấy chưa? Anh ấy biết chồng tôi. Tôi nói anh nghe, anh ấy là sếp của các anh đấy. Chức của anh to hơn anh ta phải không? Hỏi người tiếp theo luôn đi. Vâng. Mời xuất trình giấy tờ.
Tiểu Trương. Tổ trưởng. Bắt người bấm còi. Vâng. Tổ trưởng. Là sao vậy? Họ định bỏ hành động ư? Anh nghĩ chúng ta sẽ may mắn vậy ư? Họ tìm đến tận nơi rồi. Alo. Khách sạn Trường Sa phải không? Tôi là khách phòng 501. Tôi muốn trả phòng. Đúng, còn nữa, 1 tiếng nữa chúng tôi sẽ về làm thủ tục. Nhất định phải chuẩn bị sẵn phòng. Được. Alo. Xin chào phóng viên Trúc phải không? Đây là bến cảng Trung Sơn. Ở đây xảy ra vụ xả súng giết người. Đặc vụ quân thống không màng tính mạng người dân. Đã có rất nhiều người chết. Đúng. Anh nhất định phải vạch trần chuyện này. Thưa ông đến thăm bạn hay thăm người thân? Hiện nay tình thế ở Trường Sa rất không an toàn. Thưa ông. Cẩn thận. Bắt anh ta lại. Anh làm gì vậy? Ngoan ngoãn một chút. Đừng. Có chuyện gì vậy? Tôi xin anh tha cho con tôi. Đừng ồn ào nữa. Tất cả đứng nghiêm. Còn lộn xộn tôi sẽ nổ súng bắn chết đứa bé này. Anh muốn làm gì? Bảo tất cả người trên thuyền rời đi. Tôi muốn lấy thuyền đi. Đứa bé thì sao? Khi nào thì anh thả con bé? Bao giờ các người xuống thuyền hết? Tôi sẽ ném nó xuống biển. Các người phải xuống biển vớt nó. Đừng. Tôi xin anh. Con tôi mới 4 tuổi. Nó không chịu được đâu. Đừng ồn ào. Sao tôi tin anh được? Lỡ anh lật lọng thì sao? Anh muốn cứu đứa bé này thì chỉ có thể chọn tin tôi. Tất cả đừng nhúc nhích. Tôi xin anh tha cho con bé đi. Đừng đi theo. Đừng đi theo. Lùi ra sao? Bỏ súng xuống. Các người bỏ súng xuống. Bỏ súng xuống. Nếu không tôi sẽ nổ súng bắn chết đứa bé này. Tất cả bỏ súng xuống. Bỏ xuống. Bỏ súng xuống. Nhanh lên. Nếu không tôi sẽ nổ súng bắn chết đứa bé này. Tổ trưởng, anh không sao chứ? Đồng. Cảm ơn trưởng quan. Không có gì. Cẩn thận. Anh à.
Trẻ con thì biết gì, sao có thể gọi là lính. Anh à, anh à, mau đi gọi xe cấp cứu. Không cần đến bệnh viện nữa. Khách gặp nạn. Tổ trưởng đã kiểm tra xong tất cả hành lý của khách khác, không có vấn đề gì. Chỉ có ông ta. Ông ta nói phải để trạm trưởng đích thân kiểm tra, nếu không đừng ai hòng đụng vào hành lý của ông ta. Ông ta có cái này. Cậu chán sống rồi à? Cậu có biết mở vali sẽ có hậu quả gì không? Trông chờ ông ta, đừng quấy rầy tôi làm việc. Cứ để họ kiểm tra. Cậu đang muốn chết đấy. Sau này gặp Kha Tịnh Bình, tôi phải hỏi anh ta xem bình thường anh ta dạy bảo thuộc hạ kiểu gì, mà không có phép tắc gì hết. Tra đi. Đưa bản ghi chép cho tôi. Vâng thưa trưởng ban. Anh xem. Thời gian trôi qua từng phút từng giây, cục diện ngày càng phức tạp, nhưng vẫn không thấy bóng dáng tiên sinh. Nhiều người thế này không thể đưa hết về điều tra. Tiên sinh cũng sẽ không cho anh nhiều thời gian như vậy. Càng để lâu biến số càng lớn. Anh phải mau chóng tìm ra tiên sinh. Với Tông Phương mà nói, mục đích quan trọng nhất trong hành động ngày mai là ủng hộ cho anh ta chạy khỏi Trường Sa. Giờ Tông Phương đã trở thành con tốt thiết của người Nhật Bản, chắc chắn anh ta đã nghe được tin tức đáng tin cậy. Nghe nói sắp tới anh sẽ có hành động với anh ta, nên chắc chắn ngày mai anh ta sẽ nhân cơ hội bỏ chạy. Đi. Đi mau.
Anh thuật lại tình hình đi. Chúng tôi đang đi trên đường. Lão Triệu, bỗng có người xông ra. Bên kia phát nổ, có rất nhiều người chết, nhưng bắt được 2 người sống. Hình như còn là kẻ cầm đầu. Cứ kệ chuyện bên này đi. Phải đưa 2 người kia đến Quân Thống đã. Được, tôi đưa người đi. Các anh ở lại bảo vệ hiện trường. Được, tôi vẫn luôn trông chừng ở đây. Đừng manh động. Chắc chắn đây là cái bẫy. Mệnh lệnh trước đó chúng ta nhận được chỉ là giữ im lặng. Lỡ anh ấy không kịp gửi lệnh thì sao? Trạm trưởng đã tiêu diệt toàn bộ gián điệp Nhật Bản mai phục trên đường. Phía chúng ta không có thương vong. Đi đi. Vâng. Cho hỏi có phải đã xảy ra án mạng không? Có mấy người dân chết tại hiện trường. Cho hỏi hung thủ đều là đặc vụ của Quân Thống ư? Khi nào các anh công khai tình tiết vụ án, trả lại công bằng cái nạn nhân? Các vị, chúng tôi chỉ đang kiểm tra theo thông lệ, không xảy ra án mạng gì hết. Sự thật đẫm máu đã bày ra trước mắt, các người còn không thừa nhận. Khi đến bọn tôi đã thấy rồi. Trên con đường ấy có rất nhiều thi thể. Các người giải thích thế nào đây? Họ đáng đời. Đáng đời ư? Anh ta lại nói những người dân thiệt mạng đáng đời. Đúng là không có lòng trắc ẩn gì hết. Cho chúng tôi vào. Đúng, cho chúng tôi vào. Cho chúng tôi vào. Lùi ra sao? Trạm trưởng, sao cậu lại đến đây? Cục trưởng gọi đến, bảo là đặc sứ ngày ấy cử đến đây đã bị bắt rồi. Đặc sứ cục trưởng cử đến ư? Sao ngày ấy không nói với tôi? Tôi cũng không biết. Có thể ngày ấy có hành động bí mật gì đó, không tiện cho chúng ta biết. Sứ mệnh bí mật ư? Người bị bắt, cục trưởng lại biết trước. Ai nói với ngày ấy vậy? Đặc sứ có vấn đề. Cậu thanh niên, tôi muốn cho cậu một lời khuyên. Đừng để đến khi chuyện không thể cứu vãn mới dừng lại. Giữ mấy người này lại. Những người còn lại có thể đi rồi. Vâng. Mọi người nghe đây. Ai được tôi đọc tên có thể đi rồi. Hứa Chiêu Đệ, Trương Bình, Vương Dương, Châu Hạo, Thuyền Phúc Hoa. Đông Phương đâu? Tại sao vẫn chưa về? Người của tổ anh ấy đều chết cả rồi. Anh ấy, có lẽ anh ấy không ổn. Tiên sinh bị giam giữ rồi. Có ý gì vậy? Muốn giam giữ tôi sao? Bây giờ chuyện nên điều tra thì cũng đã điều tra, chuyện không nên điều tra thì cũng đã điều tra. Vẫn không thả người đúng không? Có ý gì đây? Muốn chơi phải không? Được, tôi cũng muốn xem thử mấy người tiếp tục diễn như thế nào. Tôi diễn cùng các người. Trưởng quan,
Không phải anh biết chồng tôi sao? Sao còn đối xử với tôi như vậy? Nếu anh còn làm khó tôi thì chồng tôi sẽ không vui đâu. Cô An thế mà lại rất bình tĩnh. Mất bình tĩnh có ích gì sao? Cô là người gốc Thượng Hải sao? Không phải. Trên tàu có người của chúng ta. Cậu có thể liên hệ với cô ấy khi cần thiết. Cô ấy sẽ giúp cậu. Tôi trông cô hơi quen. Có phải chúng ta đã từng gặp nhau ở quán cà phê trên đường Chết Phai không? Anh à, anh nhận nhầm người rồi. Tôi chưa từng uống cà phê. Không ổn rồi, đau bụng quá. Tôi phải đến bệnh viện. Đừng giả vờ nữa. Lúc là đau còn sợ làm hỏng móng tay của mình. Như vậy là đau sao? Tôi mặc kệ đấy. Dù sao bây giờ tôi một xác hai mạng. Tôi nói cho anh biết, nếu anh làm tôi sợ thì anh gánh không nổi đâu. Chức quan của ông đây còn cao hơn của chồng cô nhiều. Ngay cả ông ấy tôi còn dám đắc tội, huống chi là cô. Thật sao? Cậu nói xem tại sao lão Lâm lại tìm một người phụ nữ ngu ngốc như vậy. Thảo nào mụ già xoa nhà ông ấy lại đuổi cô ra khỏi Thượng Hải. Ông ấy nói tôi có điểm tốt của tôi. Cậu xem cậu giam giữ cô ta làm gì? Cô ta ngu ngốc như vậy. Liệu có phải là người cậu muốn tìm không? Cô ta đúng thật là có điểm tốt của riêng mình. Cô An, cha cô mới mất. Cô vội vã về nước. Trong vali chỉ mang theo vài bộ quần áo để thay. Mà cô lại có thời gian bay tới London để mua một số mẫu thời trang mới của cô Chloe. Thật sự khiến người ta khó hiểu. Tôi đã mua nó ở Paris. Vậy thì có thể cô không biết. Thực ra cô Chloe là người Anh gốc Pháp, cho nên khi quần áo của cô ấy được bán sang Anh, sau cổ áo sẽ có theo chữ ký của cô ấy. Còn quần áo được bán ở cửa hàng chuyên danh ở Paris thì không có theo chữ ký của cô ấy. Nhưng những bộ quần áo trong vali của cô thì lại có chữ ký của cô Chloe. Vậy làm sao anh có thể chứng minh lệnh nói là đúng? Tôi và cô Chloe là bạn. Tôi biết một số thói quen sinh hoạt của cô ấy. Cô tự nhận mình là người gốc Trường Sa, du học ở Pháp, nhưng không hề nói giọng Trường Sa. Tất nhiên cô cũng có rất nhiều lý do để giải thích cho chuyện này. Sự thật đúng là như vậy. Vậy tôi muốn hỏi cô, tư thế ngồi của cô là sao vậy? Từ nhỏ mẹ tôi đã dạy tôi ngồi phải đoan trang, đi đứng phải vững vàng. Có vấn đề gì sao? Cô như vậy không phải là đoan trang, mà rõ ràng là tư thế của một người lính. Cô đã được đào tạo chính quy một cách nghiêm ngặt ở trong quân đội. Một sinh viên giỏi của một trường đại học Pháp làm sao có thể được đào tạo chính quy một cách nghiêm ngặt chứ? Anh là một đối thủ giỏi. Thật đáng tiếc. Tôi hiểu rồi. Hai người là chị em sinh đôi. Nhanh lên, nhanh lên. Lề mề gì đấy? Nhanh lên, nhanh lên. Rương cuối cùng rồi. Đã chuẩn bị xong hết cả rồi. Chìa khóa bí mật đâu? Nếu tôi không giao thì có lẽ còn được sống. Giao ra thì chỉ có con đường chết. Cô nói xem sao tôi phải giao ra? Anh sai rồi. Nếu anh giao ra thì sẽ có cơ hội sống sót. Bởi vì chúng tôi chỉ muốn chìa khóa bí mật, không hứng thú với mạng của anh. Nhưng người Nhật thì không nghĩ như vậy. Cho dù anh có giao ra hay không, chỉ cần để họ biết được chúng ta đã từng tiếp xúc với nhau tại đây thì anh chết chắc rồi. Cất kỹ đi. Bụng của cô ta có phải thật không? Dạ đấy. Từ khi bà Lâm biết được sự tồn tại của cô ta thì ông Lâm chưa từng đến chỗ cô ta. Cô ta liền giả vờ mang thai, muốn kéo ông Lâm về. Nhưng mà Lâm cao tay hơn nên cô ta chưa bao giờ thành công.
Vài ngày trước, cô ta lấy cớ ông Lâm không đón sinh nhật cùng mình mà làm loạn. Bà Lâm bị chọc tức, muốn giết cô ta. Ông Lâm thấy cô ta mang thai nên không nỡ ra tay, nên bảo tôi theo cô ấy về quê sinh con. Lão Lâm có biết thân phận thực sự của cô ta không? Vẫn chưa chắc chắn. Ông ấy có thể không biết sao? Mấy người không thử nghĩ xem, chỉ với cái bụng giả này của tôi, sao có thể lừa được một con cáo già như mấy chứ? Chúng ta không đón được người sống, chỉ có thể để tiên sinh không thể mở miệng thôi. Tuyệt đối không thể để danh sách nhân sự được điều động rơi vào tay Vân Hoàng Thâm. Cô định làm thế nào? Trên tàu vẫn có người của tôi, có thể giết được cô ấy ở trước mặt Vân Hoàng Thâm sao? Anh ta phải đưa tiên sinh đi. Đó là cơ hội để chúng ta ra tay. Bến cảng Trung Sơn. Trưởng quan đến rồi. Là xe của trưởng quan. Trưởng quan, mấy người dựa vào đâu mà nhốt chúng tôi? Dựa vào đâu mà bắt chúng tôi ở lại đây? Thả chúng tôi đi, cho chúng tôi rời khỏi đây. Thả chúng tôi đi, cho chúng tôi vào đi. Bán thuốc lá đây. Thuốc lá đây. Trưởng quan. Trưởng quan. Trưởng quan. Chàng trai trẻ, nếu tôi không lầm thì cậu giam giữ tôi là để đảm bảo an toàn cho tôi phải không? Sao thế? Bên kia có người, hình như là một người có máu mặt.